Bobo, cuộc đời chéo ngoe nhưng vui vẻ của một gã hà mã ngựa sông, không biết bơi. Ở một khúc sông lặng lẽ giữa thảo nguyên châu Phi, nơi mặt trời mọc lên như quả cam khổng lồ và sương mù bay là trên mặt nước, sống một sinh vật to như xe hơi, da dày như áo giáp nhưng lại dễ cháy nắng. Người ta gọi nó là hà mã, nhưng bạn bè gọi nó là Bobo. Bobo không biết bơi, nó sống dưới nước nhưng chỉ đứng. Khi mệt, nó chìm xuống đáy. Bơi làm gì khi Bobo có thể đi bộ dưới đáy sông? Bobo là một sinh vật chéo ngoe. Nó ăn cỏ, chống nước toàn phần, nhưng không biết bơi, hung dữ hơn cả sư tử. Hàm răng dài nửa mét, có thể nghiền nát cả thuyền gỗ, nhưng lại thích nằm lười trong bùn. Và đó là nơi câu chuyện bắt đầu. Bobo chào đời trong một đêm trăng mờ, cùng lịch dễ thương dưới làn nước mát của khúc sông Zambezi. Mẹ Bobo, một hà mã cái to lớn và nghiêm khắc, đã bảo vệ nó khỏi cá sấu, khỏi linh cẩu và khỏi cả những con đực trong đàn. Bobo biết bơi ngay sau khi sinh, ít nhất là theo cách của hà mã. Nó lặn xuống rồi đứng yên. Trong những tháng đầu đời, Bobo bú sữa dưới nước, chơi đùa với bầy chim nhỏ đậu trên lưng mẹ và học cách thở bằng mũi khi chỉ có phần đầu nổi lên. Nó không biết thế giới rộng lớn ra sao. Nó chỉ biết bùn là mềm, nước là mát và mẹ là tất cả. Khi Bobo được 3 tuổi, những năm tháng tuổi trẻ, chéo ngoe và hung dữ, nó bắt đầu khám phá thế giới. Thế giới thật bao la. Nó gặp voi to hơn nó nhưng hiền, gặp linh cẩu nhỏ hơn nó nhưng láo, gặp cá sấu dài hơn nó nhưng hay lén lút. Bobo học cách gầm lên dưới nước, tạo ra những tiếng vang khiến cả bầy cá chạy tán loạn. Nó học cách đánh dấu lãnh thổ bằng cách quay mông và quạt đuôi tung tói. Nó bắt đầu hung dữ, không phải vì nó thích đánh nhau mà vì nó là hà mã. Và hà mã thì không thích bị làm phiền, bạn biết rồi đấy. Một lần, Bobo bị một con đực khác thách đấu. Hai hà mã lao vào nhau như hai chiếc xe tăng. Nước văng bùn bay, tiếng gầm vang vọng cả khúc sông. Bobo thắng, và từ đó nó trở thành lãnh chúa của khúc sông ấy. Bobo giờ đã nặng gần 2 tấn. Mỗi đêm nó lên bờ ăn cỏ khoảng 45 kg mỗi lần. Mỗi ngày nó nằm dưới nước, mắt, tai, mũi nhô lên như 3 cái anten. Bobo sống trong một bầy gồm 12 con cái và vài con non. Nó không nói nhiều, nhưng luôn gầm đúng lúc. Bobo không thích thay đổi. Khúc sông là nhà, bùn là giường, cá sấu là hàng xóm. Và bọn cá sấu này thì cực kỳ bố láo. Nó không cần săn mồi, không cần chạy nhanh. Nhưng nếu ai đó bước vào vùng nước của nó, thì Bobo sẽ cho họ biết thế nào là ngựa sông không biết bơi nhưng biết chiến. Một buổi chiều, Bobo thấy một con cá sấu nằm dài trên bờ. Nó tiến lại gần. Cá sấu mở mắt, Bobo mở miệng. Cá sấu lao tới, Bobo gầm lên. Hai sinh vật cổ đại va vào nhau, nước văng như pháo hoa. Nói chung cá sấu, voi, sư tử, bất kể tay anh chị nào đến gần là Bobo chiến hết. Bobo không giết cá sấu, nó chỉ đuổi đi, vì đây là khúc sông của Bobo. Có lần, Bobo đi ngang qua đàn voi. Một voi con tò mò tiến lại gần. Bobo cúi đầu thở phì phò. Voi mẹ nhìn Bobo rồi gật đầu chào hỏi Bobo mới vui vẻ bỏ qua. Bobo không phải là vua của thảo nguyên, nhưng đầm lầy là một phần của nó. Bobo và tình yêu, một khúc lặng giữa bầy voi. Trong bầy của Bobo có một hà mã cái tên là Lala. Lala không to nhất, không hung dữ nhất, nhưng xinh đẹp nhất ít ra trong một Bobo. Ánh mắt của Lala khiến trái tim Bobo xao xuyến nhịp tim đập liên hồi, có khi lên đến 100 nhịp trên giây. Mỗi khi gặp Lala, Bobo không gầm lên mà chỉ đỏ mặt. Bobo thường nằm gần Lala hơn. Khi Lala lên bờ ăn cỏ, Bobo đi theo. Khi Lala nằm dưới nước, Bobo nằm cạnh. Không ai nói gì, nhưng cả khúc sông biết Bobo đã yêu. Một ngày, Lala sinh một con non. Bobo đứng gần đó, không làm gì, chỉ nhìn và trầm tư suy nghĩ về cách sẽ dạy con đọc sách như thế nào. Và lần đầu tiên, Bobo không gầm. Một lãnh chúa đang làm cha. Cuộc đời không giống ai nhưng rất đáng sống. Khi mặt trời lặn, Bobo nằm dưới nước, chỉ còn phần đầu nhô lên. Chim bay qua, cá lội dưới, gió thổi nhẹ. Thảo nguyên thật quá chill chill. Bobo không biết bơi, nhưng nó sống dưới nước. Bobo ăn cỏ, nhưng nó hung dữ hơn cả sư tử. Bobo không săn mồi, nhưng ai cũng sợ nó. Cuộc đời Bobo là một bản thiết kế chéo ngoe của tự nhiên. Nhưng Bobo không cần sợ ai. Nó chỉ cần một khúc sông, một bầy đàn, một buổi hoàng hôn và một tiếng và một gầm rất trời ơi đất hỡi. Và thế là đủ.